Dear guests, we have just landed at Kuala Lumpur International Airport Terminal 2. It was a pleasure having you on board and we look forward to serving you again soon. Hiện tại thì tụi mình đang ở Family Mart ở trong sân bay quốc tế Kuala Lumpur để là một cái chuyến nằm ngoài dự tính của tụi mình. Giờ là mình có một cái chuyến công tác ở Kuala Lumpur cho nên là tụi mình kết hợp đi vào cuối tuần và để đi du lịch luôn. Và để di chuyển từ sân bay về khách sạn thì lúc đầu tụi mình tính là tụi mình sẽ mua cái vé tàu KLIA, nhưng mà sau khi search Grab thì tụi mình thấy là khi mà đi Grab nó cũng giá nó rẻ hơn, cho nên là tụi mình chọn là book Grab luôn để đi cho nó tiện. Nhưng mà nếu mà mọi người có đi trên Malai và muốn đặt những cái vé tàu đó thì mọi người có thể xài code của tụi mình để được giảm 5% nha. Code của tụi mình là HTKLUK. Còn bây giờ thì tụi mình sẽ mua một ít bánh ngọt với nước, sau đó thì sẽ đi Grab về khách sạn. Oxide ở Malay có rất là nhiều loại luôn nha mọi người ơi, nhiều màu lắm luôn á.
we've got 2 bronze and 2 silver winners. The first bronze goes to Info Asia and Denmark Vietnam. Campaign Blood Barrier. Hiện tại thì Thọ đã đi event rồi, cho nên là mình sẽ làm một vòng room tour với lại house tour cho mọi người coi nha. Đây là phòng của tụi mình. Thì đây sẽ có một cái giường, cái bên là cái tủ đầu giường, với lại có một cái gương ở đây. Thì cái gương này cũng khá là xinh, mình khá thích là cái gương này. Và bên này thì mình sẽ có một cái bàn làm việc, và ở đây là có một cái tủ lớn để mà đựng đồ. Diện tích phòng thì cũng vừa phải, đủ để tụi mình trải được 2 cái vali. Cái của mình thì ở bên đây, còn cái của Thọ thì ở bên đây. Và bên này sẽ là khu vực sinh hoạt chung. Có một cái bếp ở đây, với lại khu vực bàn ăn. Thì bếp cũng khá là đầy đủ dụng cụ. Ở đây mình sẽ có lò vi ba, rồi có máy đun nước, với lại có máy pha cà phê. Bên đây mình có một cái tủ lạnh khá là lớn, nó khá nhiều đồ, với lại những cái món khác như là máy sấy. Ngoài ra thì cũng có một cái bàn ủi hơi nước ở đây, tiện lợi để mà mọi người có thể ủi đồ khi mà đi chơi. Hôm nay là ngày thứ 2 của tụi mình ở Kuala Lumpur, cũng là một ngày full trọn vẹn để tụi mình có thể khám phá thành phố này. Khi mà đi trên đường thì tụi mình thấy là cái khu tụi mình ở thì nó quy hoạch rất là tốt. Nhà dân thì theo kiểu ô bàn cờ và đi theo từng cụm, và có khu shop house bán đồ ăn riêng. Sáng nay thì tụi mình sẽ đi ăn sáng ở một cái quán local ở gần chỗ tụi mình ở. Bây giờ thì tụi mình đang đi bộ đến đó. Cái quán này nó địa phương lắm mọi người ơi, toàn là người dân địa local ăn không à. Mình với Hùng gọi cà phê với Kaya Toast. Giờ Hùng sẽ uống thử cà phê cho mọi người. Đây là món signature. Thơm với đậm đà nha mọi người, ngon đấy. Đây là cái ly 3 layer tea của Thọ kêu nha mọi người. Mà uống vô xong rồi tụi mình thấy như là sữa đậu nành vậy đó. Nhưng mà ngon nha.
Hiện tại thì tụi mình đang đến một cái đền thờ Hồi giáo ở Kuala Lumpur. Thì đây là lần đầu tiên mà tụi mình đi một cái đền thờ Hồi giáo luôn. Và kiến trúc nó rất là đẹp mọi người. Cái mái là hình củ hành khá là độc đáo. Sau rồi những cái kiến trúc này kia cũng khá là đặc trưng của đảo Hồi. Nói chung là khá là đẹp. You see that this mosque surrounded by a lot of garden. The design of the domes was inspired by Ottoman design. So amazing is that you can actually form a startup, and we do have all the info you need. Think you got it all mapped out. Sound so self-assured when you talk about all the things you're gonna do. You gon' let the world make your dreams come true. What a shame I fooled you twice. Tụi mình đang ở gần khu Pavilion, cho nên là đi cà phê xong thì tụi mình sẽ ghé qua cái mall này để đi tham quan với lại đi chơi luôn. Now it's time to get your fate. Never ever another rainy day. What a shame I fooled you twice. You never get it in chopping waters. The sailing from here is smooth and clear. You have no fear. It don't get no harder. You think to yourself, where you've been is
Sao cảm nghĩ bạn ơi? Ngon quá luôn á. Xanh. Quá ngon. Hôm nay là ngày cuối của tụi mình ở Malaysia. Thì sáng hôm nay tụi mình vẫn sẽ đi ăn ở cái quán sáng hôm qua tụi mình ăn, đó là ở Thong Ki. Do là hôm qua tụi mình đi ăn ở đây thì thấy là như là một cái tổ hợp khu food court luôn. Cho nên là hôm nay tụi mình sẽ khám phá những cái quán còn lại. Sáng nay thì tụi mình dự tính là sẽ đi Rex KL, nhưng mà hồi nãy tụi mình tới thì thấy nó có thui rồi mọi người, không có cái cửa hàng nào mở cửa hết, cho nên là tụi mình nghĩ là tụi mình đã tới quá sớm. Cho nên bây giờ tụi mình sẽ đi dọc xuống Chinatown để chơi trước, xong rồi sẽ vòng lại sau. Short taps mean stay, long strokes mean go. Hands sucking fluid when I touch you real slow. Body sending signals like a real churro. I'm locked in, baby, tapped in like Morse code. Dot, dot, dash, got you moving all in sync. Why you yelling at me when you ride it on the sink? Ain't no capping, baby girl, you already know. I'm tapped in like Morse code. Got me tapped in, cash out investments right on your back end. Fact is, I crack your code, unlike your last man. Past tense, want you forever, let's make it last in. Trying to decide your waters and your wave just keep on crashing. Who I to be so lucky? Pay attention to the roll back of your eyes, I know you love me. And when I call your phone, you come in a rush of me. I'ma hit it after dark and I'ma hit it when it's sunny.
appreciation for all things run so deep. Malay có 67 món mọi người. Mà nãy giờ tụi mình đếm là mới ăn được có 4-5 món thôi.